1994, trải qua hơn 20 năm hình thành và phát triển, doanh nghiệp tư nhân Ngọc Anh đã và đang vươn mình trở thành doanh nghiệp hàng đầu trong thị trường xe máy nói chung và xe máy Honda nói riêng tại Lâm Đồng, thể hiện qua các cột mốc. Năm 2007, khai trương cửa hàng bán xe và dịch vụ do Honda ủy nhiệm Hết Ngọc Anh 1 tại Đức Trọng. Năm 2008, khai trương Hết Ngọc Anh 2 tại Đà Lạt. Năm 2010, khai trương trung tâm sửa chữa Win Service tại Đà Lạt. Tiếp đến là sự ra đời của hàng loạt cửa hàng bán xe máy tổng hợp tại Đà Lạt, Đức Trọng, Phnom, Nam Hà. Và đến đầu năm 2017, Hết Ngọc Anh 3 ra đời như một sự khẳng định đẳng cấp, chất lượng cùng sự tin tưởng từ khách hàng và hỗ trợ từ công ty Honda Việt Nam. Doanh nghiệp tư nhân Ngọc Anh hiện có 10 cửa hàng bán xe rải đều khắp các quận huyện trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng. Đội ngũ hơn 200 nhân viên chuyên nghiệp được trang bị đầy đủ kiến thức lành nghề qua những khóa đào tạo từ Honda Việt Nam và các lớp training hàng tháng tại doanh nghiệp, hứa hẹn sẽ phục vụ tốt nhất. Với doanh số khiêm tốn chỉ từ 7.000 xe máy bán ra một năm, tiếp tục mức tăng trưởng thần tốc lên đến hơn 12.000 xe một năm và sắp tới 17.000 xe máy được bán ra sẽ là mục tiêu của doanh nghiệp tư nhân Ngọc Anh. Song song với hoạt động cung cấp xe máy Honda và phụ tùng chính hiệu, việc hợp tác nâng cao hình ảnh thương hiệu Honda và Hết luôn được doanh nghiệp tư nhân Ngọc Anh chú trọng, gửi đến người tiêu dùng qua các hoạt động, lái xe an toàn phối hợp trường học, cơ quan ban ngành nâng cao kiến thức an toàn giao thông, các chương trình 4S, đêm nhạc DJ giới thiệu xe, chương trình từ thiện tại địa phương. Từng bước tạo dựng niềm tin với khách hàng và chất lượng mỗi sản phẩm cung cấp, mong muốn luôn được đồng hành cùng quý khách hàng trên mọi nẻo đường. Bằng sự phục vụ tốt nhất dựa trên triết lý ba niềm vui của Honda: niềm vui mua hàng, niềm vui bán hàng, niềm vui sáng tạo, với phương châm tất cả vì niềm vui và sự thỏa mãn của khách hàng. Đó là tiêu chí mà toàn thể doanh nghiệp tư nhân Ngọc Anh hướng đến. Ngọc Anh, niềm tin tỏa sáng.